Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 142, sau khi nhận ra thân phận thật sự của nhau, Thanh Y đã liền giúp Thạch Hạo chữa trị vết thương và hồi phục tới trạng thái mạnh nhất. Lúc này, cả hai đã không còn hiểu lầm nữa, bởi vậy hai người liền đi lại gần nhau và trò chuyện một vài thứ liên quan tới thần trì. Chậm rãi tiến về phía thần liên đang tỏa ra ánh vàng rực rỡ. Sau đó, đứng trước thần liên, hai người nhẹ nhàng trò chuyện cùng nhau. Sau một hồi trao đổi, Thạch Hạo liền nói lời cảm ơn tới Thanh Y. Đáp lại, cô nàng kia chỉ gật đầu nhẹ. Với nàng, thứ quan trọng nhất với nàng chính là đột phá. Nghe vậy, Thạch Hạo như nhớ ra chuyện gì đó về thân hỏa, anh ấy liền nói cho nàng biết về sự xuất hiện của một loại hỏa diễm. Thanh âm Thạch Hạo vừa dứt, Thanh Y vô cùng sửng sốt, nếu như những gì mô tả là đúng, nó nhất định là thanh nguyệt diễm, một thứ cực kỳ chân quý. Ngay lập tức, hai người liền chú tâm vào chuyện này và bắt đầu nghĩ tới phương án để có thể lấy được nó giúp Thanh Y nhóm thần hỏa. Cuối cùng, sau một hồi trò chuyện, Thạch Hạo liền ghé sát vào má Thanh Y, nhẹ nhàng nói điều gì đó rồi mới quay đầu phóng người rời khỏi tiên trì. Nhìn Thạch Hạo rời đi, ánh mắt của Thanh Y thoáng hiện lên một nét vui mừng, dường như loại tình cảm nào đó đã xuất hiện trong tâm trí nàng. Thời gian trôi qua, sau khi trở ra bên ngoài, Thạch Hạo đã liền xuất hiện ở chỗ của Tề Đạo Lâm, còn vị lão nhân kia, ông đang ngồi xếp bằng tại chỗ. Nhìn sư phụ mình, thanh âm Thạch Hạo vang lên nói: "Đạo chủ, con hỏi thăm chút, ông biết chuyện về một cái quan tài đồng cổ cùng với 9 con rồng không?" "Người biết thứ đó ở đâu sao?" "Đạo chủ, ông biết à?" "Đúng vậy, nó tên là Tam Thế Đồng Quan, thứ này rất đáng sợ, cũng rất thần bí, bắt nguồn từ thời tiên cổ." Nghe tới đây, Thạch Hạo ánh mắt trở nên đăm chiêu. Sau khi nghe Tề Đạo Lâm giảng giải một hồi về Tam Thế Đồng Quan, anh ấy liền cất lời hỏi: "Đạo chủ, ông có biện pháp nào hàng phục thần diễm hy thế không?" "Hả? Người phát hiện ra bảo hỏa, muốn nhen nhóm bản thân để thanh thân?" "Đại chiến thiên tài 3000 châu gần tới rồi, con cũng phải chuẩn bị đôi chút chứ." "Được, đại chiến sắp tới, ta sẽ cho ngươi biết một chút." Nghe vậy, Thạch Hạo vô cùng hứng thú, anh ấy không ngừng lắng nghe lời của Tề Đạo Lâm. Thế nhưng, khi nghe tới những thiên tài từ thời thượng cổ sống dậy cũng tranh đoạt trong đại chiến 3000 châu để đoạt cơ duyên, Thạch Hạo khẽ nhíu mày, anh ấy không ngờ đám người kia lại kinh khủng như thế. Cuối cùng, sau một hồi giảng giải, Tề Đạo Lâm đưa cho Thạch Hạo một tấm mệnh phù. Có nó, Thạch Hạo có thể trao đổi ngôn ngữ cùng hỏa diễm kia. Nếu như tìm được thứ hỏa diễm tốt nhất, sau này căn cơ sẽ ngày càng vững chắc. Nghe Tề Đạo Lâm nói vậy, Thạch Hạo cũng liền nhận lấy. Sau đó, nói lời chào tới Tề Đạo Lâm, anh ấy cũng liền đi tìm Thanh Y, cùng nàng đi tới nơi có thanh nguyệt diễm để hàng phục nó. Rất nhanh, sau khi gặp được Thanh Y, cả hai đã liền rời khỏi học viện Tiên Thiên, đi tới Đại Thảo Nguyên ở Hỏa Châu để tìm hỏa diễm. Thế nhưng, vừa khi tới đây, Thạch Hạo đã dẫn Thanh Y tới khu phế tích tiên cổ. Vừa tới, ánh mắt hai người liền nhìn xung quanh nơi này. Bất chợt, từ trên trời cao, có một thứ xuất hiện làm xua tan đi mây mờ. Thấy vậy, Thạch Hạo thanh âm vang lên nói: "Kia là thanh nguyệt diễm." Nghe vậy, Thanh Y thoáng quay đầu lại và nhìn về phía ngọn hỏa diễm màu xanh trên bầu trời kia. Thế nhưng, đúng vào lúc này, hai người cảm giác được nơi đây nóng rực, ngọn lửa kia khiến y phục của hai người nhanh chóng cháy rụi, hóa thành tro tàn. Nguyệt Thiềm biến sắc, gần như hết toáng lên, còn Thạch Hạo thì kêu to: "Không xong, cẩn thận!" Dứt lời, anh ấy liền ôm chặt thân thể nhỏ nhắn kia vào lòng. Cảm giác hai cơ thể sát lại gần nhau, Thanh Y vẻ mặt vô cùng ngượng ngùng. Rất nhanh, nàng đã liền tránh thoát khỏi cái ôm kia. Thế vậy, Thạch Hạo liền lấy ra cổ phù và dùng cổ ngữ trao đổi với hỏa diễm. Sau một hồi trao đổi, hai người mới hiểu ra sự tình. Rất nhanh, nhờ Thạch Hạo hộ pháp, Thanh Y liền tiến lại gần ngọn hỏa diễm kia và thu lấy bảo hỏa để có thể đột phá. Cứ thế, trong thời gian Thanh Y đang cố gắng thu lấy bảo hỏa, ở phía dưới, ánh mắt Thạch Hạo vẫn luôn theo dõi nàng. Sau một đoạn thời gian, Thanh Y cuối cùng cũng thành công, thân thể nàng chậm rãi rơi xuống. Nhìn thấy vậy, Thạch Hạo vui mừng. Rất nhanh, hai người liền lấy ra y phục, sau đó mặc lại. Trong khoảnh khắc hai người nhìn nhau, một thoáng ngượng ngùng liền hiện lên trên nét mặt. Cứ thế, hai người đứng đối mặt nhau một hồi mà không nói lời nào, ánh mắt cứ thế nhìn chằm chằm vào đối phương. Thế nhưng bất chợt, khi hai người nhìn nhau, Thanh Y bỗng hét lên một tiếng đau đớn. Sau đó, nàng ngã xuống. Rất may, Thạch Hạo đã đỡ được nàng. Đến đây thì hết tập 143 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.